Ok, hello, vâng, xin chào tất cả những người anh em đến với clip của mình nhá. Thì mình là Lâm đấy. Ok, đến với clip này thì mình làm về clip hướng dẫn anh em bất tử nhá. Ok, úi giời ơi, đông quá anh em ơi. Ok, thì mình cứ bình tĩnh lúc đầu xong rồi mình sẽ banh cái cột điện trống nhá. Mình sẽ bất tử trên đó luôn. Cực kỳ là nguy hiểm. Ok, mình sẽ đáp lời. Nếu mà mình có chết giữa chừng thì anh em đừng buồn nhá. Anh em thấy hay thì nhấn like, subscribe kênh cho mình để mình tiếp tục làm thêm video hay hơn nữa nhé. Ok, đây rồi. Ngon ngay một khẩu phóng lựu vừa lên xuống. Giờ có ngay một đôi giày. Giày có ngay ba lô ba luôn. Ui giời ơi, mình xuống mình tăng giáp nữa thì cực kỳ là nguy hiểm luôn rồi. Đấy cần đầu má con gà nó gáy à. Thì mà bắn. Ok, rồi là con gà nó dặn gáy thì chế độ này mình đánh giá là rất hay rồi, nhưng mà mình nghĩ là nên cho nhiều máu hơn, cứ một bình máu một này thì chán ỏ rồi. Ok, mình sẽ tìm một con mồi nhá. Ở đây mình làm cây lấm. Ây da. Ok anh em. Đó, mình sẽ nhặt con máu. Thì cái lúc này thì anh em nhảy hai cái là nó sẽ lên nhá. Đây mình sẽ đi tìm một thanh niên nào đó. Mình tên nó. Ây da, bo nó không ủng hộ mình rồi anh em ơi. Cái đầu còn khỉ đột. Bo thật là, bo nó không ủng hộ mình rồi. Đây này. Ok. Bây giờ thì mình sẽ là bo thôi. Còn 29 nữa là bo thu rồi. Mình sẽ lên đồi. Bay lên đồi này thì sẽ không có máu. Đó. Anh em thấy hay thì nhấn like, subscribe kênh cho mình nhé. Ok, ở ngoài kia này có một thanh niên rồi. Nhưng mà mình chạy bo. Mình sẽ chạy bo nha anh em. Vì mấy lần trước mình chơi toàn bị bo giật chết thôi anh em ạ. Mình nói phải nói là bo trong cuộc chiến này rất là đau. Nên là anh em cứ chạy vào bo sớm nhất cho mình nhé. Ok. Chiến thuật của mình là sẽ tìm một cái cây gì đó mình sẽ chôn thằng địch. Wow, mình DP rất nhiều người đấy. Nhưng mà bạn ơi, mình không có nhây. Mình sẽ đi tìm một cái chỗ cây nào đó để mình chôn thanh niên đó nhá. Ok anh em. Ok, đây chính là cái cây này đây anh em ạ. Đây nha, thanh niên là bắn tôi đấy. Sao này. Chết mình rồi anh em ơi. Ok, mình sẽ kiếm thêm máu nhé. Đó. Này thì chạy ở đây này, chính là cái cột điện này nè anh em ơi. Đó, anh em nào thấy hay thì nhấn like, subscribe kênh cho mình nhá. Đó, anh em thấy chưa? Nó bắn bất tử luôn anh em ạ. Mình phải gọi như
Ây da, bắn đầu. Ok, em cứ bình tĩnh, mình sẽ chơi thanh niên này. Nhây cùng thanh niên. Đó, anh có thể thấy đó. Bắn xin qua luôn. Đó. Em thấy gì chưa? 18. 42 này. Ok nha. Ok không? Trong đây là thấy hai nhấn mai vào sạc rồi. Thế là sạc right kênh cho mình nhá. Ok, mình đánh giá là cái tốc chiến này bắn rất là hay luôn anh ạ. Ok anh em, mình sẽ hồi máu ạ. Những thanh niên nó bị hạ bo rồi anh em. Đậu xanh hết đạn. Anh em ơi, mình hết đạn rồi, phải làm sao đây? Đây là 3 thanh niên nữa rồi nhé. Ôi giời ơi anh em ơi, thanh niên này bắn rất hay anh em ạ. Ok, anh cho một like nhá. Nhảy lên 6 mạng luôn anh em ạ. Gơ vậy. Thanh niên này như thành thạo rồi anh em ạ. Đó. Thanh niên này chết rồi. Nhưng nó can với Star Boy anh em. Đó. Nhưng nó cam rất chuẩn anh em. Đó. Nó cam rất chuẩn luôn. Mình phải nói là một câu là anh em. Anh em nào thấy hay thì nhấn like, subscribe kênh nhé. Liệu bạn này có thể có một thôi. Anh em cùng chờ xem nhé. Ok, như vậy là bạn này sắp chết rồi. Như vậy bạn chỉ cần ngại. Ôi không, bạn này đang top 1 này. Cực kỳ là nguy hiểm từ vị trí của bạn này. Ok, mình sẽ làm thêm một trận nữa cho anh em xem nhé. Ok.